cái món nấm bào ngư á các bạn, mình xào sơ tế nè với lại củ hành đó các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn không? Cái món này các bạn có thể ăn với bún ha, hoặc bánh mì với cơm đều được các nghe các bạn. Cái nấm thì nó chín, thanh ngọt nha các bạn, ngọt thanh á, với lại củ hành nữa nó hơi cay cay ha, nó hơi ngọt ngọt, ăn cũng rất là bắt các bạn ơi. Nhờ các bạn muốn biết mình làm như thế nào á thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời tất cả các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là nấm bào ngư ha. Nấm bào ngư này mình sẽ xào sơ tế nha các bạn. Trước tiên thì mình sẽ có đây là 200g nấm bào ngư. Đây là một cái củ hành tây nè các bạn, với lại 2 cọng hành lá ha. Gia vị thì mình sẽ có đây là sơ tế nè các bạn. Đây là bột ớt ha, nhưng mà không có cay, mình chỉ tạo cho cái màu nó đỏ, nó đẹp hơn thôi. Và đây là muối với lại bột ngọt ha. Ở đây là đường. Bây giờ mời các bạn vô bếp làm cùng mình nha. Nấm thì giờ mình đã rửa sạch rồi đó các bạn. Mình đã cắt cái chân coi. Những cái cây nấm này nó hơi lớn nè. Giờ mình sẽ xé nó ra nha. Những cái cây nấm nhỏ thì mình sẽ để nguyên. Rồi bây giờ nấm thì mình đã xé nó ra nhỏ như thế này, một miếng vừa ăn rồi đó các bạn. Giờ ta còn cái phần hành lá, hành tây này ha. Mình sẽ sắc muối nó ra nha các bạn. Nè, mình sẽ chẻ muối cao nó ra. Rồi bây giờ cái phần hành này mình cũng đã sắc nó muối cao lên chứ gì hết nè các bạn. Giờ bắt đầu mình sẽ đem đi xào nha. Giờ mình sẽ bắt cái chảo lên nha các bạn. Để cho chảo nóng ha, mình sẽ cho vô đây một ít dầu. Rồi bây giờ dầu của mình đã nóng rồi nè các bạn, mình sẽ cho vào đây gốc hành nha. Cái gốc hành lá các bạn, mình cắt nhuyễn nè, mình khử cho nó thơm ha. Bây giờ cái gốc hành của mình giờ nó thơm rồi đó các bạn, mình sẽ cho nấm vào. Và đây là sơ tế ha. Đây là 2 muỗng sơ tế đó các bạn. Muối 1/4 muỗng cà phê bột ngọt ha, và 1/4 muỗng muối mình sẽ cho vô đây luôn. Bây giờ là đường nha các bạn. Mình sẽ cho vô đây 2 muỗng đường. Một ít bột ớt nha các bạn. 1 muỗng bột ớt ha. Ớt này nó ớt Hàn Quốc đó các bạn, bột ớt Hàn Quốc nó sẽ không cay, bột ớt mình làm kim chi á các bạn. Bây giờ mình trộn nó lên ha.
bạn để nấm với lại gia vị vô á thì lúc mà các bạn để hành mà nó thơm thì các bạn tắt bếp đi nha, để cho nó còn cái độ nóng của nó của dầu thôi. Mình sẽ để vô rồi mình trộn sơ nó, các bạn trộn sơ cho nó gia vị nó tan hết ha, thì mình sẽ bắt bếp lên lại nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt bếp lên lại. Nấm của mình thì nó rất là mau chín ha, cho nên các bạn chỉ xào khoảng chừng từ 3 tới 5 phút hoặc là các bạn là mình đã có thể ăn được rồi đó. Rồi bây giờ nấm của mình nó đã gần chín, rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ cho hết cái phần củ hành vô ha. Còn cái phần hành lá lát nữa mình để sau các bạn. Củ hành này mình có thể ăn sống được, cho nên mình không cần phải xào cho nó chín, các bạn chỉ xào sơ thôi. Cái món nấm bào ngư mình xào với sa tế ha, giờ nó cũng đã hoàn thành rồi các bạn. Cuối cùng thì mình sẽ cho hành lá vô ha. Cái mình để hành lá vô thì mình để cho tạo cho cái màu nó đẹp và bắt mắt hơn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ tắt bếp để mình nêm lại thì coi nó vừa ăn chưa nha các bạn. Cái phần gia vị như vậy thì của mình thì nó đã vừa. Còn gia vị của gia đình các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.